Từ lâu, những câu chuyện thần thoại của Nhật Bản về hồ ly tinh hay cáo chín đuôi đã không còn xa lạ với nhiều người. Trong văn hóa hiện đại thì những sinh vật siêu nhiên này lại càng được ưa chuộng. Ít ai biết rằng tại Nhật Bản có một hòn đá đặc biệt gắn liền với truyền thuyết hồ ly, đó là xác sinh thạch hay Shishoseki nằm ở tỉnh Tochigi, Nhật Bản. Tương truyền rằng xác sinh thạch là hòn đá phong ấn của vị yêu hồ ly chín đuôi hay còn gọi là cáo chín đuôi. Theo người dân địa phương, đây là một hòn đá chết chóc, không ai được phép chạm vào. Do phải phong ấn của vị hồ nên tảng đá liên tục tỏ ra khí độc có thể gây hại cho người và động vật. Tất cả những ai phớt lờ điều cấm kỵ này sẽ phải bỏ mạng, thậm chí là các động vật vô tình chạm vào tảng đá cũng có thể chết. Nhắc tới cáo chín đuôi, nhiều người có thể nghĩ ngay tới cựu vĩ hồ trong phong thần diễn nghĩa. Và con cáo chín đuôi Tamamo no Mae tại Nhật Bản này cũng chính là con hồ yêu đã chiếm hữu thân thể của Tô Đắc Kỷ, dùng mê hồn pháp mê hoặc trụ vương, lợi dụng trụ vương để làm nhiều việc xấu. Tương truyền sau khi nhà Thương sụp đổ, cựu vĩ hồ bám trên thân Đắc Kỷ đã bị Khương Tử Nha giết chết. Nhưng vì cựu vĩ hồ có 9 cái đuôi, mỗi đuôi lại đại diện cho một mạng sống, nên giết nó một lần thì không thể giết nó hẳn được. Mặc dù đã trốn thoát, nhưng việc mất đi một mạng khiến nguyên khí của nó bị tổn thương nặng nề. Trùng hợp tại Ấn Độ cũng có truyền thuyết kể rằng, sau khi Chandragupta sáng lập vương triều Maurya, bởi vì ông tín dụng Phật giáo, cả đời hành thiện tích đức, không sát sinh nên sau khi qua đời hóa thành 3 viên xá lợi, bên trong lưu trữ pháp lực lớn mạnh vô cùng. Cựu vĩ hồ biết được sự việc này, bèn tới Ấn Độ mong muốn chiếm được 3 viên xá lợi. Đương thời con trai của Chandragupta là Bindusara đang nắm quyền. Vậy là con hồ yêu lắc mình biến thành một cô gái kiều diễm, tìm cách tiếp cận và thành công trở thành phi tử của vua Bindusara. Nó định dùng thủ đoạn như trước đây với nhà Thương, dần dần từng bước khiến vương triều Maurya bị phá hủy, thừa cơ lúc loạn lạc mà trộm xá lợi. Dưới sự hỏa loạn của người phi tử này, vương triều Maurya đã bị khuynh đảo phá vỡ tan nát. Thái tử Asoka, con trai của hoàng hậu Hama, đã nhìn thấy rõ thân phận của con hồ yêu và đuổi nó ra khỏi cung điện. Lúc này đúng vào thời nhà Hán của Trung Quốc, một tăng nhân Ấn Độ mang theo một trong 3 viên xá lợi quan trọng nhất tới Trung Quốc truyền giáo. Cựu vĩ hồ đã lén lút đi theo người tăng nhân này quay trở về Trung Quốc. Không lâu sau khi yêu hồ quay về, các trận tranh chấp nổi lên khắp nơi. Cựu vĩ hồ và xá lợi lúc này đồng thời biến mất. Khi viên xá lợi này xuất hiện trở lại là vào triều nhà Đường, bởi vì Huyền Trang đi Tây Thiên tịnh kinh, Phật giáo Ấn Độ bèn dâng tặng Huyền Trang một trong 3 viên xá lợi. Vậy nên Đại Đường đã có 2 viên xá lợi. Đây quả thực là một cơ hội tốt mà con hồ yêu không thể bỏ qua. Nhưng không đợi tới khi nó ra tay, thì Nhật Bản đã phái sứ giả tới Trung Quốc giao lưu văn hóa, thỉnh cầu Cao Tăng Giám Chân tới Nhật Bản truyền thụ Phật Pháp. Hoàng đế Đại Đường liền ban cho Giám Chân một viên xá lợi mang tới Nhật Bản. Cựu vĩ hồ lại đi về phía đông để tới Nhật. Đúng lúc này vào thời kỳ Heian ở Nhật Bản, thời đó các tăng lữ quý tộc có địa vị rất cao trong xã hội Nhật. Khi viên xá lợi tới Nhật, nó đã được đưa vào đền và bảo vệ cẩn thận. Trên đường đi tới ngôi đền, cựu vĩ hồ biến thành một bé gái. Đôi vợ chồng võ sĩ tới đền cầu xin có con, nhìn thấy bé gái đã đem về nuôi dưỡng. Bé gái càng lớn càng xinh đẹp, diễm lệ lạ thường, tài năng xuất chúng, tinh thông cầm kỳ thi họa, được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất mỹ nhân. Trong một thời gian, cô gái đã nổi danh khắp cả kinh đô. Chẳng bao lâu sau, chuyện gia đình một võ sĩ có cô con gái xinh đẹp đã đến tai thiên hoàng Toba. Thiên hoàng vô cùng ngưỡng mộ sắc đẹp của cô gái, đã nhận cô vào cung và ban cho cái tên Tamamo Mae. Vậy là con hồ yêu diễn lại chiêu trò cũ, tiếp tục mê hoặc thiên hoàng Toba. Không lâu sau, thiên hoàng mắc bệnh lạ. Thời đó, tại Nhật Bản có Abe no Seimei, là một âm dương sư rất nổi tiếng. Ông được triệu kiến vào cung để chẩn đoán bệnh cho thiên hoàng. Ông phát hiện ra Tamamo, cô gái luôn bên cạnh thiên hoàng Toba, chính là một con hồ yêu 9 đuôi và hiểu ra ngay căn nguyên bệnh của thiên hoàng. Pháp sư cho xây dựng một bàn thờ, cố đưa Tamamo đến để cầu nguyện. Tất nhiên ả không dám đến và vô tình đạt đến một ngôi đền. Tại đây, Tamamo biến thành một con cựu vĩ hồ lông vàng với khuôn mặt trắng. Hồ ly thấy thân phận đã bị bại lộ, chỉ còn cách bỏ chạy. Bệnh của thiên hoàng từ đó cũng dần cải thiện. Thiên hoàng Toba khi biết mình suýt nữa thì bị con hồ ly hại chết đã vô cùng tức giận, hạ lệnh cho người truy bắt nó. Ông phái một nhóm đông các cao tăng đắc đạo và âm dương sư phối hợp với nhau đi hàng phục cựu vĩ hồ. Ở Nhật, vì hồ yêu Tamamo có sức chiến đấu siêu thường nên được xếp vào một trong 3 yêu quái lớn.
Trận chiến này vô cùng kịch liệt, trời đất mịt mù, tương truyền một nửa Nhật Bản đã bị phá hủy trong cuộc chiến này. Cuối cùng, Abe và các tăng nhân âm dương sư khác phải liên thủ phong ấn con hồ ly vào trong một tảng đá. Nhưng con hồ ly này vẫn không chịu từ bỏ. Dù bị phong ấn nhốt vào trong tảng đá, nó vẫn không ngừng phát ra khí độc, sát hại tất cả những ai tới gần. Người dân quanh đó rất sợ tảng đá này và gọi nó là sát sinh thạch. Con hồ ly trong câu chuyện trên có ma tính cực đại, làm họa loạn nhân gian. Nhưng thực ra Cửu Vĩ Hồ từng là thần thú thời thượng cổ. Trong cuốn Bạch Hổ Thông Nghĩa có ghi chép về việc lấy cáo làm điềm báo, tử tôn phồn tức là con cháu phồn vinh. Hiếu Kính của Khổng Tử cũng viết đức trí điệu thú, tắc hồ cửu vĩ, nghĩa là Cửu Vĩ Hồ là loài chim thú nhân đức nhất. Hay trong Bạch Hổ Thông Đức Luận có nói đức trí điệu thú, tắc phượng hoàng tường, loan điệu vũ, kỳ lân răng, bạch hổ đáo, hồ cửu vĩ, bạch trị hàng, bạch lộc kiến, bạch điệu hà. Từ đó có thể thấy Cửu Vĩ Hồ cùng kỳ lân, phượng hoàng, hổ trắng, nai trắng đều là những con thú mang điềm lành của tiên giới. Chẳng qua trong phong thần diễn nghĩa, Cửu Vĩ Hồ được nữ oa phái đi làm họa loạn Trục Vương. Nó vì cái lợi trước mắt chiếm lấy thân thể Tô Đắc Kỷ, dùng mê hồn pháp khống chế Trụ Vương, lợi dụng Trụ Vương làm nhiều việc xấu, nên dần dần Cửu Vĩ Hồ từ con thú mang điềm lành biến thành hồ ly tinh chuyên mê hoặc lòng người. Trong văn học Nhật Bản, câu chuyện Cửu Vĩ Hồ Tamamo Mae đã được tái tạo và phát triển nhiều lần, dần tạo ra sự liên kết với Đắc Kỷ của Trung Quốc và vương phi của vua Bindusara tại Ấn Độ và các hồ ly tinh khác trong truyền thuyết. Từ đó tới nay, nói tới Cửu Vĩ Hồ là người ta chỉ nghĩ tới yêu ma làm loạn nhân gian. Dù cho bị phong ấn nhốt vào trong sát sinh thạch, nó vẫn không ngừng phát ra khí độc, sát hại tất cả những ai tới gần. Họ đã nhiều lần thỉnh mời các cao tăng tới trấn hồn, nhưng đều không được. Mãi đến 200 năm sau, cao tăng Ganno mới thanh tẩy được oán khí này. Tuy nhiên đã làm sát sinh thạch vỡ thành nhiều khối. Gần đây, một cư dân Nhật Bản đăng trên Twitter về chuyến đi tham quan sát sinh thạch của mình ở tỉnh Tochigi. Không ngờ rằng tảng đá đã vỡ làm đôi, sợi dây thừng buộc quanh tảng đá với ý nghĩa xua đuổi tà ma cũng bị đứt. Do truyền thuyết gắn liền với tảng đá mà nhiều cư dân mạng nói đùa với nhau rằng Cửu Vĩ Hồ bị phong ấn ở đây hẳn đã thoát ra ngoài. Một số cư dân mạng cho biết khi họ đến thăm địa điểm này vào tháng 12 năm ngoái, sát sinh thạch vẫn nguyên vẹn. Mặc dù vậy, nó đã có những vết nứt được phát hiện từ năm 2014. Bất chấp truyền thuyết dân gian về Cửu Vĩ Hồ rất nổi tiếng ở Nhật Bản, sau khi các chuyên gia nghiên cứu và phân tích, họ đưa ra kết luận sát sinh thạch thực chất chỉ là một loại đá núi lửa độc hại. Tính nguy hiểm của nó nằm ở việc nó xuất hiện cạnh miệng núi lửa, nhiễm hydrosulfur và lưu huỳnh dioxide, các khí độc và các chất có chứa axit cao. Chính vì vậy mới có hiện tượng sinh vật bị mắc bệnh hoặc chết khi tiếp xúc với nó. Các bạn có suy nghĩ gì về việc sát sinh thạch vỡ đôi? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.